iCloud thường xuyên báo đầy bộ nhớ, có cách nào xử lý không ạ? Ok, bây giờ các bạn làm theo những bước mình hướng dẫn sau đây nhé. Các bạn ấn vào mục iCloud này, chọn iCloud này, chọn ảnh này. Máy bạn nào đang bật cái phần đồng bộ hóa iPhone này lên thì các bạn tắt đi cho mình nhé. Nó sẽ không đồng bộ nữa. Thứ hai là cái phần sao lưu iCloud này nó cũng khá tốn dung lượng. Các bạn ấn vào nhé và tắt đi cho mình. Đó. Tiếp theo các bạn thoát ra ngoài này, kéo xuống cho mình cái mục Safari. Ấn vào Safari. Kéo xuống chọn mục là bàn tải về này. Xóa các mục. Các bạn chọn là khi tải về thành công thì nó sẽ tự động xóa đi nhé. Tiếp theo các bạn kéo xuống cái mục là ảnh cho mình. Các bạn nhớ tắt đi cái tùy chọn là ảnh iCloud ở mục này. Thì sau này ảnh của các bạn nó không đồng bộ lên nữa, nó sẽ không tốn dung lượng iCloud nữa. Rồi, chúc các bạn thành công nhé.